Bữa nay là chắc để chú trả lời tiếp về cái câu hỏi ngày hôm qua là Dạ. các bạn muốn hỏi là tại sao chúng ta điểm khác biệt của cái nhận năng lượng và cái khác biệt của khi chúng ta kích thích tế bào gốc của mình. Thì ngày hôm qua chú có trả lời sơ về cái phần đó rồi. Thì hôm nay chú trả lời tiếp. Cái vấn đề là khi mà chúng ta được kích thích tế bào gốc là một cái kỹ thuật mà hồi xưa tới giờ chưa bao giờ ai thực hiện được cái kỹ thuật này hết. Và may mắn là năng lượng gốc với kiến thức nền thông minh và không gian đã tiếp cận được với kỹ thuật này và chia sẻ kỹ thuật này đến với tất cả anh chị em trong bộ môn NLG năng lượng gốc. Và từ khi đó thì anh chị em thực hành đạt được những cái hiệu quả mà những cái điều này là phải nói là kỳ tích, chú không tự khen. Cái môn học NLG mà chú nói rằng đây là một cái kỳ tích thật sự của nhân loại. Vì những nhà khoa học họ biết rất rõ về tế bào, sự thông minh của tế bào họ biết, sự hoạt động của tế bào họ nắm rất là rõ. Và để cải thiện vấn đề sức khỏe thì nhà khoa học chưa thực hiện được vấn đề này. Cũng như nhà khoa học muốn tìm hiểu cách để liên hệ với tế bào qua những hình thức là liên hệ với hình thức năng lượng, hình thức hướng dẫn những nhà gọi là những nhà giàu có đem thú cưng mình đi đến những cái chuyên gia để cho nó học những cái kỹ thuật như là chào hỏi rồi bắt tay rồi chạy rồi đưa tín hiệu ra cho nó để nó biết, nó tạo được cái niềm vui cho anh chị em. Thì ngược lại nhà khoa học cũng muốn điều khiển tế bào gốc để tế bào gốc hỗ trợ giúp cho sức khỏe, nhưng mà những thông tin đưa vào tế bào gốc thì tế bào gốc nó chỉ nhận ra thôi, nó chỉ chạm vào cái nó giật mình thôi, chứ nó không biết cái gì sau đó nữa. Thì nhà khoa học cũng hỏi chú là tại sao có những phản ứng mà không thể liên hệ sâu hơn được. Thì chú trả lời là các bạn đã dùng sai cái ngôn ngữ của nó rồi, thành nó không hiểu các bạn muốn cái gì. Các bạn chạm vào nó thì nó giật mình, nó phản ứng, nhưng mà sau cái phản ứng thì nó không biết làm cái gì nữa. Cũng như anh chị em gửi cho một người nào đó một cái lá thơ, trong cái lá thơ đã hướng dẫn, có những cái thông tin để hướng dẫn cái người đó làm việc gì đó, thì cái người đó mở lá thơ ra, cầm cái lá thơ lên tay, khi mở lá thơ ra thì lá thơ là bằng ngôn ngữ khác, thành ra không hiểu gì nữa hết, không thể đáp ứng được cái nhu cầu anh chị em mong muốn. Đó là cái kỹ thuật mà nhà khoa học hiện tại chưa có chạm vào để tìm ra được cái ngôn ngữ của tế bào gốc. Và chú cũng đã trình bày cho những nhà khoa học biết mà muốn có được cái tần số, cái ngôn ngữ của tế bào gốc, anh chị em phải đưa cái tần số đó về cái tần số +1/1, mà những máy móc hiện tại chưa bao giờ thực hiện được những cái tần số đó hết. Nhưng ngược lại, cái phần não bộ mà con người chúng ta có được một cái trình độ siêu thông minh đó, mà nhà học nói đó, thông minh hơn tất cả khoa học điện toán hay tất cả khoa học nào trên thế giới này hàng triệu lần. Thì chú có nói rằng tại sao các bạn không sử dụng cái bộ não của mình để anh chị em làm việc với tế bào gốc. Thì nhà khoa học nói như thế nào, làm sao để thực hiện được. Thì chú có nói là chúng ta dùng cái tư tưởng của mình và chúng ta điều chỉnh cái phần não bộ của mình qua cái trạng thái mà chúng ta ai cũng hiểu rõ, đó là tâm lý và ảnh hưởng sinh lý, và sinh lý ảnh hưởng về tâm lý. Cơ chế này trong não bộ của chúng ta ai cũng có sẵn hết rồi. Bây giờ khi anh chị em thấy cái cảm xúc của mình buồn, không hạnh phúc, tiêu cực đó, thì cái thể xác mình nó bị tổn thương nhiều lắm. Và cái thể xác khi chúng ta có một cái trạng thái vui vẻ, chúng ta hạnh phúc, chúng ta có cái nụ cười trên môi và chúng ta sống trong cái phạm vi là không có lo âu lo lắng, thì sức khỏe chúng ta tốt lắm. Đó là điều mà anh chị em thấy những vị minh sư, những người tu hành đắc đạo đó, họ có sức khỏe mạnh lắm và có một cái sắc vẻ của một con người mạnh khỏe và hồng hào lắm. Khác biệt kiểu đó là tại vì những vị đã sống trong thiện lành, sống trong niềm vui, sống trong cái sự hạnh phúc của họ, họ không bị những cái sự va chạm buồn bã của ngoài xã hội tác động vào. Thì chính vì vậy mà các vị đó sức khỏe tốt hơn những người khác. Mặc dù sức khỏe tốt hơn nhưng cũng không thể nào tạo được cái sự khác biệt trong cái tế bào hết, không tạo được, không nâng cấp lên được. Mà nếu có nâng cấp lên được thì với cái xác suất rất là thấp, tại vì không biết cách để nâng cấp lên. Kỹ thuật của energy là
sau khi anh chị em tiếp thu năng lượng rồi, anh chị em được hỗ trợ chữa lành rồi, thì cái phần năng lượng đó nó sẽ tan biến đi trong 24 tiếng đồng hồ. Anh chị em trở về vị trí cũ, và ngày hôm sau anh chị em lại tiếp nhận cái phần năng lượng mới, và tiếp nhận rồi nhưng mà cũng về vị trí cũ. Thí dụ tế bào chúng ta hoạt động ở phạm vi 50%, 70%, mà 70% là chú biết là tối đa, những người khỏe mạnh nhất mới được 70%, còn những người khác là khoảng chừng 65, 66, nghĩa là dưới 70, chứ không được 70 đâu. 70 là ý chúng nó là những vị minh sư, những vị thiền sư mà gọi là đạt đạo đó, hoặc là các vị đó được hơn hơn nữa, nhưng mà đa số là không vượt qua cái phạm vi của 80 đâu. Vì vậy cái sức khỏe và cái sự sống lâu không có được ổn định, không được kéo dài tuổi thọ. Mà nếu có kéo dài tuổi thọ đi nữa thì cũng không có sống mạnh khỏe được. 70, 80, 90 là sức khỏe nó cạn kiệt rồi. Và nếu mà sống được 101, 102 thì lúc đó cũng phải nhờ những anh chị em khác hỗ trợ vấn đề sinh hoạt hàng ngày, mệt mỏi lắm. Thì chú thấy nếu mà chúng ta sống như vậy thì cũng chẳng có ý nghĩa gì khi chúng ta phải làm một gánh nặng cho xã hội. Thì khi mà chú biết được cái kỹ thuật của energy là giúp cho cơ thể chúng ta nâng suất tần hoặc nâng cấp tần suất hoạt động của não bộ, và khi não bộ nó được gia tăng lên, được hoạt động với tần số cao hơn, thì chúng ta giải quyết được cái vấn đề sức khỏe của mình qua những cái sự tương tác với tế bào gốc. Và khi những tế bào gốc là những tế bào tạo nên cái sức khỏe cho mình, và tế bào gốc cũng là một tế bào chủ để sinh ra những tế bào mới. Bây giờ tế bào gốc đang hoạt động với tần số 70 đi, thì nó chỉ sinh ra tế bào ở hoạt động 70 thôi, chứ không hơn được. Bây giờ nếu chúng ta nâng cấp tần suất hoạt động của tế bào lên từ 70 lên 80 lên 90, thì khi tế bào gốc sinh ra một tế bào mới, thì tế bào mới nó sẽ hoạt động trong chỉ số 80 hoặc 90. Chính vì vậy khi anh chị em bước vào năng lượng gốc, thực hiện kỹ thuật của kích thích tế bào gốc, thì anh chị em thấy sức lực của mình thay đổi hẳn liền, thay đổi ngay cái ngày hôm đó, và trở về sau anh chị em thay đổi. Và nếu là anh chị em chúng ta trên 40 tuổi thì anh chị em được một cái điều đặc biệt, đó là chúng ta có công thức trở lại thời kỳ thanh xuân. Mà công thức này anh chị em không có bất kỳ một loại linh đơn diệu dược nào trên thế gian này có thể giúp anh chị em cải thiện được sức khỏe trong lĩnh vực này. Anh chị em có thấy một điều kỳ diệu không? Đó là lý do tại sao chú khuyên anh chị em nên học năng lượng gốc. Bây giờ có một số người nói với chú là bây giờ ba tôi lớn tuổi quá rồi, mẹ tôi cũng lớn tuổi quá rồi, không học mà hỗ trợ chữa lành được không? Được, nhưng mà cái xác suất để đạt được cái hiệu quả cao nhất không đạt được như những gì mà chúng ta mong muốn. Chú thấy có nhiều người trong energy này tuổi đời rất là lớn, hình như là 90 mấy 100 cũng có đó. Khi học được cái môn kỹ thuật này thì từ cái khi mà ngồi xe lăn mệt mỏi đi phải cầm gậy cầm này kia, thì học cái này kích thích tế bào gốc từng bước một, thì bây giờ không cần cầm gậy cầm đầu nữa, mà cuộc sống nó thấy cải thiện khỏe hơn. Đó là những kỳ tích mà không có linh đơn diệu dược nào có thể thực hiện được hết, và chỉ có trong bộ môn energy này mới giúp anh chị em đạt được kỹ thuật đó mà thôi. Thì anh chị em thấy cái vấn đề cha mẹ ông bà tổ tiên mình, những người lớn tuổi đó, tổ tiên thì mất hết rồi thôi, chú xin lỗi, tổ tiên không học được đâu, mà học thì học cái cách khác. Còn những ông bà của mình còn hiện đương thời đó là còn sức khỏe, còn có bệnh trạng, còn sống với chúng ta đó, còn mạnh khỏe đó, và cái tâm trí còn hiểu được, chưa có lẫn quá, thì anh chị em hỗ trợ cha mẹ mình, ông bà mình học energy đi, dìu dắt ông ấy học, nhắc nhở ông ấy tập. Và khi một thời gian đầu khoảng chừng 1 tuần 2 tuần hay là 1-2 tháng, cái trí nhớ nó phục hồi trở lại, cái cơ bắp nó phục hồi trở lại, tế bào gốc hỗ trợ để chữa lành những cái bệnh trạng của ông bà mình, thì chắc chắn ông bà mình sẽ sống hạnh phúc hơn, và nhất là không làm phiền con cháu trong cái cuộc sống hàng ngày nữa. Có thể là tự vệ sinh được, có thể là tự lo nấu ăn được, có thể là hỗ trợ anh chị em trong công việc nhà nữa, nếu mà cha mẹ ông bà anh chị em sống chung với anh chị em. Thì đây là những sự việc mà chúng ta đã thành công rồi, chứ không phải là chúng ta đang nghiên cứu nữa. Thì vậy anh chị em có ông bà, có cha mẹ, thì anh chị em nên hỗ trợ cho
những người thân chúng ta học trong những bước thời gian đầu tiên để cái trí nhớ trở lại, để cho cái sức khỏe có lại được. Đó là cái lợi ích cho những người lớn tuổi. Và cái lợi ích mà chú muốn trình bày với anh chị em là cực kỳ quan trọng đó. Đó là những cặp đôi còn trẻ đó. Nếu anh chị em mà học, nếu các cháu mà học, thì khi các cháu mà gần với nhau để có một chuẩn bị để sinh em bé đó, thì cái đầu tiên đó là anh chị em phải tạo cho mình được một cái tinh trùng khỏe mạnh trước, và cái trứng của người phụ nữ phải được nâng cấp lên. Cái tinh trùng và cái trứng phải được nâng cấp lên trước khi hai cái đó gặp nhau. Thì những đứa em bé trong đó sinh ra trong cái môi trường của NOG, được hướng dẫn trong NOG này, sẽ không có bệnh tật đâu, sẽ không có bị gọi là di tật, hoặc là bị mầm mống của ung thư, hay là những cái bệnh trạng mà chúng ta biết hoặc là không biết. Chú nói là tất cả bệnh trạng sẽ giải quyết trọn vẹn hết khi cái người nam và người nữ trước khi lập gia đình học cái này trước. Đó là cái lợi thế ưu điểm để chúng ta sinh ra những đứa con thông minh, đẹp đẽ, và những đứa con đó không có bị dị tật. Thì anh chị em thấy, nếu anh chị em sinh ra một đứa con như vậy thì đó là hạnh phúc lớn của gia đình rồi đó. Năng lực gốc có đầy đủ những kỹ thuật này để hướng dẫn anh chị em bước vào để đón nhận những đứa con chào đời trong kỷ nguyên mới, đầy đủ phẩm chất, sức khỏe, đẹp đẽ và sự thông minh. Đó, đặc biệt là như vậy. Và cái điều này anh chị em, nếu anh chị em đã nghiên cứu trong kỹ thuật của những người Do Thái, họ có những kỹ thuật để sinh con, nhưng mà họ lại thiếu cái phần năng lượng. Bây giờ nếu chúng ta học cái phần kỹ thuật của những người Do Thái, cách dinh dưỡng, cách đối xử, cách hạnh phúc sinh hoạt với nhau, kết hợp với phần năng lượng này, chú nói thật với anh chị em, không bao giờ những đứa trẻ này thua những dân tộc Do Thái đâu, không bao giờ. Tại vì chúng ta đã có học hỏi kỹ thuật của những người khác, và chúng ta có được cái phần năng lượng này, là chúng ta có cái ưu thế hơn. Và những đứa con của chúng ta là tuyệt vời lắm. Đó là điều mà chú quan tâm, và điều mà chú mong muốn rằng sẽ có những lớp học để dành cho những cặp đôi này, để chúng ta tạo ra một thế hệ trẻ khỏe mạnh, thông minh. Đó cũng là một cái niềm vui cho gia đình, một cái niềm vui cho cặp đôi đó, niềm vui cho một thế hệ mai sau, và đặc biệt là một niềm vui cho cả một dân tộc. Mà lớn hơn nữa là cái cộng đồng của nhân loại toàn cầu đều được hưởng cái hạnh phúc này hết. Thì anh chị em sinh ra, anh chị em chúng ta không có mang những cái gánh nặng cho xã hội, và những đứa con chúng ta lại biết cách làm việc và đóng góp vào, phát huy trong mọi lĩnh vực hết, để đóng góp vào đời sống của xã hội này, thì anh chị em thấy hạnh phúc biết bao. Đây không phải là một cái vấn đề mà chúng ta gọi là ảo tưởng nữa, hay là trong tương lai nữa, hay là khoa học diễn tưởng nữa, mà là thực tế ngay thời khắc bây giờ.